Xin chào anh em, chào mừng anh em đã đến với kênh Main Cool Game. Hôm nay mình vừa biết được một tin cực hot. Lineage siêu phẩm thế giới mở từ NCSoft sẽ chính thức ra mắt tại Việt Nam vào ngày 20 tháng 5 do Vina Game phát hành. Là một người mê thể loại game thế giới mở, mình nhất định không thể bỏ lỡ tựa game bom tấn này. Và chắc hẳn rất nhiều anh em thế hệ 8x, 9x cũng đang háo hức chờ đợi. Không còn bao lâu nữa, chỉ khoảng 2 tuần nữa thôi là chúng ta sẽ được trải nghiệm siêu phẩm này rồi. Thông tin chính thức từ fanpage của Vina Game đã xác nhận game sẽ chính thức ra mắt vào ngày 20 tháng 5 tới. Bối cảnh trong game là thế giới giả tưởng phương Tây với lối thiết kế mang đậm chất châu Âu Trung Cổ, lâu đài, kỵ sĩ, rồng, pháp sư và những trận chiến hoành tráng, sở hữu đồ họa 3D cực kỳ đẹp. Trong thời gian chờ đợi, game đã mở trước tính năng tạo tài khoản và tạo nhân vật để anh em chuẩn bị sẵn sàng trước ngày ra mắt. Anh em làm như sau để tạo trước nhân vật. Vào trang chủ game Lineage có tích xanh của Vina Game sẽ có link tạo trước nhân vật, hoặc mình đã để sẵn link dưới phần mô tả video, anh em nhấn vào đó. Tiếp theo anh em đăng nhập tài khoản Google của mình. Hiện game đang có 3 cụm máy chủ là Bard, Kain và Theon. Theo tìm hiểu thì hầu hết anh em Việt Nam sẽ đều chơi server Bard, nên anh em cũng hãy chọn server Bard để chơi nhé. Còn mình thì đi theo anh em clan đóng quân ở server Bard 9. Game hiện có 5 chủng tộc là tộc người, tiên, hắc tiên, orc và người lùn. Theo mình thì chủng tộc không quá quan trọng đâu, các bạn thích tộc nào đẹp thì chọn thôi. Cái quan trọng là class, vũ khí nhân vật. Hiện game sẽ có 6 class là hiệp sĩ dùng trường kiếm, chiến binh dùng song kiếm, sát thủ dùng dao găm, cung thủ dùng cung, giáo sĩ dùng cầu phép và pháp sư dùng quyền trượng. Mình là người chơi có nạp nên mình chọn class sát thủ mình yêu thích. Các bạn nhập tên mình để được giữ tên trước. Đây là cái lợi nhất của việc tạo trước nhân vật, tránh bị người khác dùng tên mình thích trước. Vậy là mình đã tạo trước nhân vật hắc tiên sát thủ ở server Bard 9. Anh em nào muốn chơi cùng clan V mình thì vào server này chơi chung nhé. Và giờ mình sẽ hướng dẫn chi tiết 6 class để các bạn dễ dàng quyết định chọn lựa lối chơi của mình hơn nhé. Class đầu tiên là trường kiếm. Một tanker đúng nghĩa trong game, giữ vai trò tiên phong trong các trận chiến để bảo vệ các thành viên gây sát thương phía sau. Mình chưa chơi class này nên mình đã tìm hiểu thông tin từ các tiền bối đã chơi trước ở bản Hàn, từ chủ clan V là anh Nguyễn Hoàng Yumi, để có thông tin tới anh em như sau. Các kỹ năng chính của hiệp sĩ gồm gây sát thương lên kẻ địch bằng cách dùng khiên tấn công chúng và làm choáng, tăng khả năng chống chịu, tăng phòng thủ, giảm sát thương nhận vào, khiêu khích kẻ địch, buộc chúng phải tấn công bản thân và tạm thời giảm tốc độ tấn công, toàn bộ sát thương và giảm sát thương cận chiến của chúng, tăng sức mạnh, tăng khả năng miễn nhiễm với mọi loại sát thương và gây sát thương phản đòn đối thủ, tăng khả năng bỏ qua đòn đánh và giảm sát thương đối với mục tiêu bị choáng, ném một sợi xích gây sát thương lên mục tiêu và kẻ địch xung quanh mục tiêu, đồng thời có xác suất bắt được mục tiêu và kéo chúng về, vung khiên gây sát thương trên diện rộng. Ngoài ra, mục tiêu bị tấn công trong phạm vi rộng sẽ bị giảm khả năng kháng choáng và né tránh. Đánh giá, đây là class thiên về khống chế, crowd control, gây choáng, giảm tốc, ép kẻ địch tập trung tấn công mình. Rất phù hợp trong đội hình đỡ đòn, cover team. Ngoài ra, sát thương gây ra từ bộ kỹ năng cũng không hề yếu. Hướng dẫn build nhân vật, ưu tiên trang bị chỉ số phòng thủ, giảm sát thương, tăng hồi phục. Vũ khí, nên chọn loại có ròng không thể bị phá hủy để tăng độ bền trong giao tranh. Đây là một lựa chọn cực kỳ phù hợp với anh em thích chơi vai trò bảo kê, tiên phong mở combat và kiểm soát chiến trường. Những ai thích cảm giác tôi là lá chắn của team thì đừng bỏ qua class này. Class thứ hai là song kiếm. Là một class sát thương chủ lực trong team với bộ kỹ năng tấn công nhanh, có gây hiệu ứng choáng cho kẻ địch. Còn có cả kỹ năng tăng sát thương cho đồng minh, khiến song kiếm là một class hủy diệt mọi kẻ thù và cần phải có trong đội hình. Các kỹ năng của song kiếm gồm Sonic Rage, tăng tầm đánh, phóng ra kiếm khí, là kỹ năng bắt buộc phải có thật sớm để trở nên mạnh hơn. Double Slash, gây sát thương AoE lên 2 mục tiêu. Warrior Dance,
Song Hunter sát thương, tăng tỷ lệ chí mạng cho toàn team. Triple Slash, cường hóa, gây sát thương AoE lên 3 mục tiêu. Dance of Fury, tăng mạnh tốc độ đánh, tốc độ di chuyển, tốc độ kỹ năng cho đội hình. Detect Weakness, giảm giáp đối thủ, rất cần thiết trong PvP. Stat ưu tiên nâng vào Strength và AE. Codex ưu tiên, sát thương, chính xác, chí mạng, giảm sát thương nhận vào. Song kiếm khá yếu đầu game, nhưng ngay khi đủ bộ kỹ năng trên, mọi đối thủ đều phải e dè khi đối đầu với nó. Đây chính là class dành cho những bạn thích đánh tốc độ đẹp mắt, gây sát thương chí mạng cao. Class thứ ba là sát thủ. Là một class với bộ kỹ năng chuyên về ám sát, cực kỳ mạnh mẽ trong PvP. Với bộ kỹ năng tấn công dịch chuyển bất ngờ, có gây hiệu ứng khống chế cứng, câm lặng, giảm hồi máu kẻ địch, khiến đối thủ bốc hơi trong thời gian ngắn mà không kịp phản kháng. Đây là một class hủy diệt mọi sát thương chủ lực trên chiến trường. Các kỹ năng của sát thủ gồm Mortal Blow, gây độc, giảm hiệu quả hồi máu. Venom, gây sát thương độc theo thời gian, có khả năng làm đối thủ bị câm lặng. Tăng tốc độ di chuyển, dễ dàng áp sát lại gần mục tiêu hơn. Shadow Blade, có tỷ lệ tạo ra phân thân khi đánh thường, đánh vào 3 mục tiêu gần nhất, bao gồm mục tiêu đồng minh. Hide, tàng hình ám sát đối thủ. Shed dịch chuyển phía sau mục tiêu, gây sát thương và giảm thủ đối phương. Marionette, khống chế cứng đối thủ để đồng đội gây sát thương. Chỉ số stat chính, Strength và Agi tốc độ. Chỉ số Codex cần build gồm sát thương cận chiến, né tránh, chí mạng, hồi máu theo thời gian, giảm sát thương. Vũ khí, nhớ chọn dòng không thể phá hủy để tối ưu khi farm. Trang bị nên có dòng hồi MP và cân bằng được giữa sát thương và phòng thủ. Đây là một class cần đầu tư tài chính khá nhiều mới mạnh mẽ được. Nếu anh em cày chay thì mình khuyên không nên chơi, mà hãy chơi class tiếp theo là tiên tri dùng cầu phép. Đây là class hỗ trợ hồi máu không thể thiếu trong đội hình, chưa kể còn có khả năng tấn công diện rộng vô cùng mạnh mẽ. Trong các trận chiến PvP hoặc boss raid, không bao giờ thiếu mặt cầu phép với kỹ năng tối thượng, mang lại sự bảo hộ thần thánh cho toàn đội, vừa giảm sát thương vừa hồi máu liên tục. Các chủ lực và tanker có thể yên tâm chiến đấu trên chiến trường. Đây nhất định là class được nhiều anh em game thủ cày chay sử dụng nhiều nhất vì độ tiện lợi của nó. Các kỹ năng của cầu phép bao gồm Aura Flash, kích hoạt sức mạnh chứa trong vũ khí để gây sát thương lên kẻ địch. Enlightenment, tốc độ niệm chú 10%, giảm thời gian hồi chiêu. Aura Blast, tăng cường để gây sát thương lên nhiều kẻ địch. Group Heal, hồi máu cho toàn đội. Divine Spark, khi sử dụng Aura Flash, một ngọn lửa thiêng sẽ xuất hiện, gây sát thương lớn lên nhiều kẻ địch. Arcane Shield, bao quanh mục tiêu bằng hào quang bảo vệ thần thánh, giảm 50% sát thương phải nhận. Judgment, phóng ra một tia trừng phạt, gây sát thương thuộc tính thần thánh lên kẻ địch. Divine Execution, bạn có sức mạnh thần thánh để trừng phạt những kẻ xấu xa, tăng mạnh sát thương lên quái vật xác sống. Chỉ số stat chính, nâng hết vào Inti và Whiz nhằm tối ưu hóa sát thương, phục hồi. Codex, tập trung nâng Inti sát thương chính xác, double hit, giảm tiêu thụ. Vũ khí nên chọn loại có chỉ số hồi MP và có dòng phá giáp càng tốt. Tiên tri có thể trụ bãi farm cả ngày mà không hề sợ chết vì thiếu máu với khả năng tự hồi phục gần như liên tục trong các trận chiến. Tiết kiệm được rất nhiều vàng mua máu, còn gây sát thương từ xa. Nếu bạn là dân cày chay thì đây chính là class mà bạn nên chơi. Class thứ 5 là cung thủ. Với lợi thế áp đảo về tầm bắn xa nhất, sát thương đơn mục tiêu cao nhất, là class dễ chơi sau tiên tri. Là class xuất hiện hầu hết mọi game với sát thương duy trì cao, thích hợp đánh boss phó bản và chiến trường nếu có tanker đủ khỏe và tiên tri hồi máu đủ tốt. Các kỹ năng của cung thủ bao gồm Lethal Shot, bắn một mũi tên mạnh. Power Shot, bắn ra một mũi tên mạnh gây sát thương cho kẻ địch. Double Shot, gây gấp đôi sát thương với xác suất nhất định. Long Shot,
Sức kéo dây cung được tăng cường, cho phép bạn bắn xa hơn. Scouter Stance, bạn sẽ có thể di chuyển nhanh hơn và hiệu quả hơn. Slow Shot, bắn một mũi tên chứa năng lượng làm chậm, tấn công mục tiêu và kẻ địch xung quanh, làm chậm chúng với một xác suất nhất định. Dead Sting, sát thương kỹ năng Lethal Shot tăng lên, có thể thêm hiệu ứng câm lặng. Mana Seeker, tăng khả năng hồi phục MP, rất quan trọng với cung thủ vì kỹ năng dùng liên tục. Entangle, gây sát thương và trói mục tiêu. Impact Shot, bắn ra 3 mũi tên, gây sát thương diện rộng và làm choáng mục tiêu với xác suất nhất định. Quick Draw, tăng cường đáng kể khả năng thể chất, cho phép bạn bắn những phát bắn chí mạng và tăng mạnh sát thương. Chỉ số Stat, nâng hết vào sát thương. Codex, sát thương, chính xác, double hit, chí mạng, sát thương chí mạng. Hạn chế duy nhất của cung thủ là sinh tồn. Sát thương to nhưng giáp mỏng, mang vác kém, nên không thể mua được nhiều bình máu để trụ bãi phàm. Để tối ưu chỗ chứa thì bạn nên mua ống tên vô tận để chứa chỗ mua máu. Đây cũng là một class dễ chơi cho anh em thích lối chơi xạ thủ chủ lực. Class cuối cùng là Pháp Sư. Khác với cung thủ gây sát thương đơn mục tiêu tốt, thì đây là lớp nhân vật chuyên về sát thương diện rộng, với khả năng dọn dẹp quái nhanh, thích hợp trong các phó bản và farm tiêu diệt quái cực hiệu quả. Khá tương đồng với tiên tri, nhưng thay vì hỗ trợ đồng đội, thì Pháp Sư tập trung 100% nguồn lực để gây sát thương. Các kỹ năng của Pháp Sư bao gồm Arcane Power, tăng sát thương phép thuật, Snowstorm, gây sát thương nước diện rộng, xóa bỏ tàng hình. Gravity, tạo vùng cầm chân làm chậm kẻ địch và ngăn sử dụng dịch chuyển. Phát hiện tàng hình là kỹ năng khắc chế cứng sát thủ. Chouse, triệu hồi bóng tối, gây sát thương bóng tối lên kẻ địch. Restore Casting, reset thời gian hồi chiêu và tăng nhiều chỉ số sát thương. Battle Heal, hồi phục HP. Mana Regen, tăng tốc độ hồi phục MP. Darkness, hạn chế tầm nhìn kẻ địch tạm thời, giảm chính xác và kháng kỹ năng của đối thủ. Body to Mind, chuyển đổi để hồi phục MP. Chỉ số chính, nâng hết vào Int và Whiz nhằm tối ưu hóa sát thương và hồi phục MP. Codex, tập trung nâng Int, sát thương, chính xác, double hit, giảm tiêu thụ MP. Trang bị, vũ khí, nên chọn loại có chỉ số double hit cao, hồi MP. Trang bị, nên lắp đồ, hồi MP, vì Pháp Sư là class sử dụng kỹ năng liên tục, không có MP là không có sát thương. Lưu ý, sát thương cao thì phòng thủ thấp tương tự như cung thủ, nên khi cắm bãi farm phải cẩn thận lựa bãi vừa sức để tránh mất máu quá nhiều. Là class ở độ khó trung bình, anh em có thể chọn để chơi tốt. Và đây là lối chơi của 6 class. Vậy mình tổng kết lại như sau. Nếu bạn là người chơi có nạp, bạn có thể chơi bất kỳ class nào theo sở thích. Nếu bạn nạp chút ít hoặc cày chay, thì các class đánh xa như cung thủ, tiên tri và pháp sư là sự lựa chọn phù hợp nhất. Lựa bãi quái vừa sức là có thể AFK farm qua đêm. Và lựa chọn tốt nhất mà hầu hết các lão làng khuyên anh em mới chơi là chọn class tiên tri pháp cầu vào giai đoạn đầu game để dễ dàng farm lên cấp, vừa đánh xa, vừa có hồi máu. Chơi sau khoảng 1 tới 2 tuần, khi đã đạt cấp độ 40 tới 50, bạn có thể đổi sang class chính mà bạn muốn. Với chỉ số Codex, bạn nên tăng vào những chỉ số mà cả class pháp cầu lẫn class chính bạn muốn đều có thể sử dụng được, như chỉ số tấn công, chính xác, chí mạng, sát thương kỹ năng, phòng thủ. Và mình cũng sẽ sử dụng cách này khi vào giai đoạn đầu game. Mình mong là với hướng dẫn này sẽ giúp các bạn vượt qua giai đoạn đầu game một cách hiệu quả nhất. Nên đừng ngại cho mình một like, một subscribe và anh em tương tác bài đăng trên Facebook để giúp mình thắng được giải mô hình tộc tiên của Vinagame nhé. Mình thật sự thích mô hình này, cũng mong là ban tổ chức Vinagame xem được video này. Và có bất cứ câu hỏi nào anh em hãy bình luận vào dưới video. Mình sẽ giải đáp tất cả với kinh nghiệm mình có được khi chơi qua bản Hàn. Chỉ còn 2 tuần nữa thôi. Nếu anh em nào chơi Silverbark 9 thì hẹn gặp lại anh em vào ngày 20 tháng 5. Giờ thì thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em vào những video tiếp theo.